2022 sẽ là một năm đầy hứa hẹn cho thị trường Metaverse và NFT GameFi. Thực sự, nó đang được các công ty đổ tiền và thúc đẩy về phía trước. Mình rất hào hứng để nói về những dự án, sản phẩm Metaverse tiềm năng, phát triển khổng lồ và giá trị cực lớn mà nó mang lại. Sau đây, mình sẽ giới thiệu cho anh em top những đồng coin Metaverse sẽ giúp bạn thay đổi vị thế từ các con đến các mập vào năm sau. Bạn đã sẵn sàng chưa? Ok, xin chào các bạn, mình đến từ 500 ASEAN. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Như anh em đã biết, khi Facebook quyết định đổi tên sang Meta và các ông lớn bắt đầu nhá hàng về trending này, Metaverse bùng lên như một xu hướng cực kỳ hot lúc bây giờ. Nếu bạn là một người mới thì mình tin chắc rằng bạn sẽ khó hiểu và không biết đây thực sự là cái gì. Khi ai trong giới crypto cũng nhắc đến và các báo đài đều kháo nhau mua và dự trữ đắt Magellan ở trong Metaverse. Hoặc mới đây, ông trùm thời trang Adidas đã bán hết những NFT Metaverse của họ chỉ trong thời gian rất ngắn. Liệu nó là trending hay chỉ là sự FOMO, tức là Fear of Missing Out, tức là sự tiếc nuối ngắn hạn? Trước hết, chúng ta có thể điểm qua đàn anh đã thành công trong lĩnh vực này. Đó là thứ nhất, Axie Infinity, vốn hóa 6 tỷ đô, chạy trên blockchain Ronin và là sidechain của Ethereum. Axie Infinity là một ví dụ hoàn hảo về một trò chơi âm thầm phát triển 2 năm và đang tạo ra hệ sinh thái Play to Earn đích thực, giá trị kiếm tiền tăng bền vững và cũng như mức độ phổ biến của nó. Thứ hai, Decentraland là một trong những dự án Metaverse lâu đời nhất trong tiền điện tử, đang được mở cửa cho công chúng kể từ tháng 2 năm 2020. Ưu tiên trong lĩnh vực Metaverse 3D, hiện vốn hóa thị trường đang là 5,8 tỷ đô. Sand 4,62 tỷ đô, ra mắt ngày 29 tháng 11 năm 2020, cho phép người dùng mua các mảnh đất, cung cấp trải nghiệm được đánh giá cao bao gồm các nhiệm vụ, trò chơi và thử thách để kiếm phần thưởng và kiếm tiền từ chúng. Nhưng các dự án này thực sự vốn hóa đã quá cao, trên 1 tỷ đô rồi. Với những ông lớn thì họ sẽ nhắm đến và đầu tư vào nó, nhưng với mình và các bạn chỉ là những con cá con đi theo thì chỉ đi săn những hidden game hàng xịn Metaverse với vốn hóa bán ít người biết thì chúng ta mới có thể thay đổi vị thế của mình. Hôm nay mình sẽ đi đến top Metaverse coin mình dự đoán sẽ bùng nổ trong năm 2022 đến năm 2023 với vốn hóa cực đáng. Đồng tiền thứ nhất đó là dự án Big Country trên nền tảng Polkadot. Đây là một thế giới hoàn toàn phi tập trung, nơi bạn có thể tạo ra cho riêng mình một Metaverse với những đặc điểm riêng biệt như tiền tệ, luật lệ, các block hay các vật phẩm NFT dưới dạng tài sản thiểu số. Big Country hướng đến với những người quản lý cộng đồng, những người có ảnh hưởng, KOL và cá nhân có thể tạo những siêu vũ trụ của riêng họ cho các thành viên, người hâm mộ, người theo dõi, gia đình và bạn bè của họ. Trong đó, họ có thể tạo không gian cộng đồng, trao đổi NFT, tạo các re-app và chế độ xem bằng 3D giúp tăng cường tính trải nghiệm và các ứng dụng trò chơi. Với đội ngũ phát triển background khủng, đồng hành lâu dài với dự án như Ray Lu là người sáng lập, giám đốc điều hành tại Big Country. Anh ấy đã viết dòng mã đầu tiên trong Basic khi mới 15 tuổi trên IBM 8086, thành lập công ty khởi nghiệp SaaS. Từ khi thành lập đến khi phát triển cho đến nay, nó đã giao dịch 173 triệu đô cho các lượt đặt trước và phục vụ lên đến hơn 107.000 người. Justin Phạm là CTO tại Big Country đã tạo chương trình sẵn sàng làm việc cho blockchain cho Industry Connect vào năm 2018. Anh là một lập trình viên Substrate và Rust, nhà phát triển full stack, có 8 năm kinh nghiệm viết mã thực hành, phát triển phần mềm PHP, máy học và AI tại Đại học Công nghệ Auckland, New Zealand. Đây là top 1,2% đại học hàng đầu thế giới. Big Country được sự cố vấn của nhiều tập đoàn, công ty về công nghệ, tài chính lớn trong ngành cũng như trên thế giới. Họ đã huy động được 4 triệu đô trong vòng đầu tiên, được hỗ trợ bởi Hypersphere Venture, Harmonica Brand, DSG và Watchwell Venture, giúp mở rộng mạng lưới của Big Country tiếp cận 200 triệu người hâm mộ. Những đội ngũ backer quái vật và roadmap lộ trình rõ ràng thắng hoa như vậy thì mình nghĩ dự án này sẽ đi rất là lâu dài. Hiện tại thì đã xong các vòng đấu giá trên Kusama. Họ đã raise được 36 triệu đô vốn qua vòng Private 1 và 2 và đang triển khai các bản nâng cấp trên Pioneer Network, cho phép các nhà đầu tư nhỏ lẻ có thể đấu giá trên Polkadot
và nhận phần thưởng Near. Sau đó có thể may mắn mua được những phần đất của mình và trang trí, cho thuê hoặc kiếm lợi nhuận trên đó. Đồng tiền thứ hai, Rally. Tiếp theo là dự án đình đám Rally với sự hậu thuẫn của các ông trùm như Monticon Capital, Alameda Research, Free Arouse Capital và S&Z. Rally theo mô hình Lead to Earn sẽ được xây dựng trên Ethereum trước và sau đó là có thể làm Solana. Rally kết hợp công nghệ blockchain với Unreal Engine 4 để tạo ra các NFT và hình ảnh 3D siêu thực. Trong thời gian giãn cách xã hội vì Covid-19, Travis Scott, một rapper nổi tiếng của Mỹ, đã tổ chức nhạc hội ảo trên nền tảng game Fortnite vào ngày 24 tháng 4 năm 2020. Qua buổi nhạc hội này, anh đã thu hút 12,3 triệu game thủ đã tham gia và cùng lúc đó thu về khoảng 20 triệu đô, bao gồm tiền việc bán các sản phẩm liên quan. Covid-19 đã thúc đẩy nhanh các quá trình toàn cầu hóa của thế giới ảo. Metaverse được xem là thế hệ tiếp theo của Internet. Blockchain sẽ trở thành phương tiện cơ bản giúp phát triển thế giới ảo, còn NFT sẽ được mua bán như một loại hàng hóa trong thế giới ảo này. Điều này giúp tạo ra một dòng tiền mới liên tục và cực khủng, giúp dự án phát triển lâu dài và thay đổi thói quen của người dùng Internet. Với các sản phẩm nhạc hội ảo, văn hóa thời trang đường phố và avatar, cho phép các công ty đình đám như Gucci, Facebook, Adidas có thể cạnh tranh nhau các gian hàng của họ để buôn bán NFT, hoặc các nghệ sĩ KOL biểu diễn live 3D với chi phí và công sức ít hơn. Nó phù hợp với điều kiện cuộc sống bận rộn và sống chung với Covid-19 hiện tại. Bạn có thể mua Rally ở Radium và Bybit với tổng cung là 100 triệu. Giá hiện tại đang là 22 đô với mức vốn hóa khoảng là 10 triệu đô. Theo mình thấy thì vùng giá tích lũy của nó hiện tại đang là 18 đến 19 đô và DCA nó ở 12 đến 13 đô nếu các bạn vào bear market. Đồng tiền thứ ba thực sự đó là một đối thủ đáng gờm, đó là SIG, mà người anh em Việt Nam hay gọi là CAAK. Môi trường thực tế ảo SIG được điều chỉnh bởi hợp đồng thông minh Smart Contract, cho phép chủ sở hữu token có khả năng tương tác linh hoạt và được mã hóa, trả tiền thưởng thông qua các phần thưởng, bỏ phiếu, cuộc thi, hàng hóa ảo và nhiều giao dịch khác. Dự án SIG không chỉ là mã thông báo BEP20 mà còn là ERC20, vì vậy nó cũng có trên Ethereum và trên Binance Smart Chain. Họ tập trung vào những thứ như âm nhạc và thể thao, có tai nghe VR của riêng mình và một số quan hệ đối tác lớn có thể đưa SIG lên một cấp độ cao hơn. Họ đã tạo ra sự kết nối giữa các nhạc sĩ và người hâm mộ bằng nền tảng của họ. Âm nhạc với mình là một trong những thứ dễ dàng thu hút nhiều người nhất. Âm nhạc cộng với chuỗi khối, âm nhạc kết hợp với blockchain cộng với VR, nó sẽ tạo ra các giác quan tiềm năng để SIG trở nên lớn mạnh hơn vào năm 2022. Chúng ta có thể mua token SIG ở trên sàn MSC, Gate, PancakeSwap. Thì sau khi đạt đỉnh cao ở giá 1,19 đô, SIG đang điều chỉnh và tích lũy ở vùng giá 0.26 đô đến 0.35 đô. Anh em có thể gom và DCA ở vùng giá này cho đến khi hệ sinh thái VR của SIG phát triển và ứng dụng nhiều hơn. Đồng tiền thứ tư, Holorize. Đây là một token ESDT, Elon Standard Digital Token. Đây là dự án low pass đầu tiên trên Maya Exchange, sàn DEX chạy trên mạng lưới Elon Network. Nền tảng của cuộc cách mạng này nằm ở sứ mệnh của Holorize dành cho trải nghiệm trong xe ô tô, kết nối dữ liệu xe theo thời gian thực với nội dung đa phương tiện và tạo ra một hệ sinh thái, trong đó tất cả người đóng góp đều được khen thưởng, trả thưởng một cách công bằng. Tiềm năng to lớn của công nghệ độc quyền của Holorize nằm ở phạm vi ứng dụng rộng lớn của nó, trong khi vừa có thể đóng vai trò là công nghệ hỗ trợ cho các lĩnh vực khác nhau như điểm tham quan, công viên giải trí, bảo tàng, thư viện và thiết kế trải nghiệm, sự kiện, nhạc hội. Holorize dự định tập trung mạnh mẽ vào phân khúc vận tải, đặc biệt trên ô tô chở khách cá nhân, các dịch vụ vận chuyển như Grab, Uber, Lyft và Didi. Hiện tại, Holorize là người dẫn đầu trong việc biến thời gian ngồi trên ghế hành khách thành thời gian dành cho nhau bằng cách cho phép hành khách sử dụng VR nhập vai.
Với sự gia tăng của các loại xe tự hành bây giờ, khai thác cơ hội trong thị trường khổng lồ này sẽ tiếp tục phát triển. Vì đây là dự án Launchpad đầu tiên trên Maya Exchange nên sẽ có rủi ro và nhiều thử thách. Nhưng mình tin với đội ngũ dev và admin tốt thì sẽ điều phối và sẽ đẩy đồng đai lên mức cao hơn để marketing cho sàn DEX. Thứ hai, với dàn backer và nhà phân phối kinh nghiệm trên thị trường ô tô và game như Porsche, Audi, Mercedes và Cell thì mình tin chắc rằng họ có chiến lược và hướng đi chắc chắn hơn cho dự án sau này. Hiện tại thì RIDE đang giao dịch ở mức giá 1 đến 1,5 đô trên sàn Maya Exchange. Anh em có thể gom ở vùng giá tích lũy là 1 đô và 0.5 đô nếu chúng ta không may rơi vào thị trường bear market. Mã thông báo cuối cùng đó là Immutable X. IMX là token ERC20 thiết kế để thúc đẩy việc áp dụng NFT để giúp người sáng tạo, người chơi và nhà phát triển hình dung lại giá trị trong hệ sinh thái kỹ thuật số. Immutable X là một giải pháp mở rộng quy mô lớp 2, Layer 2 cho Ethereum và nó được xây dựng đặc biệt để chơi game. Họ cũng có một mã thông báo nền tảng được gọi là IMX và chủ sở hữu phải sử dụng mã đó để trả ít nhất 20% phí của mọi thứ họ đang mua trên thị trường. Các nhà giao dịch chúng ta không phải trả một lượng lớn phí gas như mọi người đang làm trên chuỗi khối Ethereum. Có rất nhiều sản phẩm đến với IMX, vì vậy nó sẽ phát triển rất là lớn. Hơn nữa, token IMX sẽ có rất nhiều tiện ích, đặc biệt là khi nó trở thành thị trường số 1 cho tất cả các trò chơi và giải pháp cho tất cả các nền tảng lớn sau này. Một trong những game mà mình đặc biệt thích trên nền tảng IMX đó là Illuvium. Nếu nói về những tựa game vừa đặc sắc về đồ họa lẫn tính chiến thuật thì tựa game này được coi là thước đo chuẩn chỉnh để mọi GameFi hiện tại hướng đến. Mình không nói về đồ họa của các tựa game truyền thống như Liên minh huyền thoại, Battlefield, nhưng mà khi nói về GameFi đồ họa chiến lược kết hợp Metaverse thì chưa ai sánh bằng Illuvium. Nếu chưa tin, các bạn có thể check giá token này và cùng mình xem qua demo game dưới đây. Hiện tại, Immutable X giao dịch trên rất nhiều sàn lớn như Huobi, OKX, Gate, KuCoin, Coinbase với mức giá 4.7 đô. Tuy nhiên, với tổng cung 2 tỷ coin và lịch trả coin từ các vòng pre-sale của CoinList còn khá lớn, nên vùng giá lý tưởng tích lũy để gom của mình là 2,9 đến 3,3 đô. Ok,
Đó là danh sách top những đồng coin Metaverse và mình nghĩ tiềm năng nó sẽ là vô cùng lớn trong tương lai. Có thể năm sau sẽ vào bear market như mọi người đồn đoán hay những KOL phân tích theo chu kỳ halving của Bitcoin. Nhưng với tiềm năng và giá trị vô hạn của Metaverse và NFT GameFi mang lại thì những thứ có giá trị thật và có nguồn doanh thu lợi nhuận bền vững thì những đồng coin này vẫn tiếp tục phát triển và hot ngay cả trong mùa đông crypto. Như thường lệ, đây chỉ là nhận định cá nhân, không phải lời khuyên đầu tư. Nếu các bạn cảm thấy giá trị, có thể ủng hộ mình bằng like, subscribe và hẹn các bạn ở video tiếp theo. Chúc các bạn có một mùa cuối năm đầy bình an và thịnh vượng.